Trước tiên hãy xem tình huống. Cũng mặc áo xanh, cũng bước đi kỳ lạ. Nếu bạn là tài xế này, bạn sẽ chọn xuống xe giúp đỡ cụ già, hay đánh lái rồi rời đi sang bên trái? Rõ ràng đây không phải là trường quay phim. Nhưng nếu quan sát kỹ, bạn sẽ thấy người phụ nữ này không đến để đòi mạng, mà muốn xin mã thanh toán WeChat của chủ xe. Và thao tác lùi xe nhanh chóng của tài xế đúng là một bài học mẫu mực. Anh ta tiến lại gần. Tôi không thể bỏ đi, phải làm sao? Ngược lại, nếu bạn hoảng loạn xuống xe, có thể bạn đã rơi vào bẫy của đối phương. Đừng nói đến việc cố gắng đi vòng qua. Như tình huống dưới đây, trên đường quê, hai xe tránh nhau. Điểm bất ngờ duy nhất là cụ già này. Nhưng khi thấy xe di chuyển từ từ, cụ già cũng có động tác nhường đường. Và hành động tiếp theo của tài xế thực sự đáng khen ngợi. Anh ta không như những tài xế tự cho mình là lão làng, nghĩ rằng khoảng cách này là vừa đủ, mà chọn cách nhường đường an toàn, không rủi ro. Quay lại tình huống trước đó, đối phương vốn đã đi lại khó khăn, nếu còn cố gắng đi vòng qua thì chẳng khác nào thiêu thân lao vào lửa. Bởi vì trong mắt những kẻ diễn viên chuyên nghiệp, hành động đi vòng của bạn chỉ là tạo cho họ một góc độ lao vào. Mọi người cần nhớ rằng trong tình huống tương tự phải giảm tốc chứ không đánh lái, đạp phanh gấp, giữ thẳng vô lăng. Chỉ cần tốc độ của bạn đúng quy trình, có camera hành trình, nếu thực sự va chạm thì đối phương chịu trách nhiệm hoàn toàn. Ngược lại, nếu bạn đánh lái và đâm vào xe vô tội bên cạnh thì bạn đã xử lý tình huống khẩn cấp không đúng và phải gánh toàn bộ trách nhiệm cho vụ tai nạn liên hoàn. Dù những kiểu diễn viên lao vào xe này thực sự hiếm gặp, nhưng dù họ có ngã thảm thế nào, chúng ta cũng không phải bồi thường một xu, bởi vì luật giao thông đường bộ quy định rõ, miễn là chứng minh được họ cố tình lao vào xe bạn, pháp luật sẽ hoàn toàn đứng về phía bạn. Nghĩa là dù họ có ngã thảm thế nào, chúng ta cũng không mất một đồng bồi thường. Nhiều người không hiểu tại sao dân va chạm giả ngày càng liều lĩnh, bởi vì cạnh tranh nghề nghiệp ngày càng gay gắt. Nhưng ai mà ngờ được, ngay cả giới va chạm giả cũng phải liều mạng như một môn thể thao mạo hiểm. Nếu như người trước là phái hành động, thì người sau chắc chắn là một giọng ca thực lực. Xem lại có thể thấy, cụ ông sau khi nghe tiếng ba xe lao tới, đã dùng tia nhìn để ước lượng vị trí. Phải công nhận là diễn xuất hơi bị quá lố. Ngay cả chàng trai này cũng phải like một cái. Cần biết rằng, dù pháp luật bảo vệ người yếu thế, nhưng không bao giờ thiên vị cho những hành vi cố ý xấu. Tai nạn giao thông là sự cố bất ngờ, còn va chạm giả là hành vi cố ý khi người đi bộ chủ động và cố tình đặt bản thân vào nguy hiểm. Ví dụ như lao vào đầu xe. Về mặt quan hệ nhân quả trong pháp luật, hậu quả thiệt hại hoàn toàn do hành vi của chính họ gây ra. Người điều khiển xe cơ giới không có bất kỳ lỗi nào. Thế nhưng, đối mặt với những kẻ va chạm giả vô liêm sỉ và đủ trò, đôi khi lại ẩn chứa những hình phạt bất ngờ. Tất nhiên, ngành nào có cạnh tranh thì cũng có những kẻ nghiệp dư. Ồ, hôm nay đi làm à? Chơi vui nhỉ? Nếu những diễn viên trước đó chỉ là cạnh tranh cá nhân đơn lẻ, thì phiên bản nâng cao tiếp theo đã từ đấu đơn lẻ thành vây công chiến thuật. Xem lại có thể thấy, sau khi xe phía trước rẽ, xe không biển số này tắt đèn hậu, đồng thời bắt đầu di chuyển. Đối phương đi chậm như vậy, thực chất là để khiêu khích bạn, khiến bạn có ý định vượt ẩu. Tài xế trong video này là một cao thủ, anh đã phát hiện trước chiếc xe đạp trong điểm mù, nên mới không rơi vào bẫy. Nếu lúc đó xe lao ra, chiếc xe đạp sẽ lập tức tăng tốc lao tới. Dưới đây là một tình huống trái ngược hoàn toàn. Cùng một kích bản, nhưng tài xế này đã không kiềm chế được, thậm chí còn vượt qua vạch liền giữa đường. Trong trường hợp này, dù cảnh sát giao thông có đến, người lái vẫn phải chịu 100% trách nhiệm, bởi vì họ lợi dụng tâm lý nóng vội của bạn trên đường hẹp. Pháp luật không bảo vệ những kẻ diễn xuất giỏi, nhưng điều kiện tiên quyết là bạn phải dùng luật để làm áo chống đạn cho mình. Hãy nhớ nguyên tắc vàng của lái xe phòng thủ: giảm tốc, không đánh lái, gặp sự cố đừng xuống xe, hãy gọi cảnh sát. Cuối cùng, tôi cũng muốn hỏi mọi người, nếu bạn trên đường không có camera mà gặp phải loại chiến binh nằm trên mặt đất, không chịu đứng dậy này, bạn có chọn xuống xe giúp họ không? Trước tiên hãy xem video.
chung là tuyệt vời, lan ra làng mục. Có người thắc mắc, xe tưới nước đỗ bên đường có thể bị xử lý. Thực ra không phải, trong các tình huống cụ thể như tưới cây, hút nước hoặc xử lý những đoạn đường khó rửa, xe tưới nước có thể dừng lại, nhưng phải bật đèn cảnh báo. Hãy chú ý người công nhân này đang hút nước tưới cây ven đường và cũng đã bật đèn cảnh báo theo quy định. Vì vậy, vụ tai nạn này không liên quan gì đến tài xế xe tưới nước. Chính người lái xe máy đã lái xe nguy hiểm khi xuất hiện ở góc dưới bên phải màn hình. Chúng ta có thể thấy tốc độ của người lái đã vượt quá giới hạn an toàn, trong khi xe tải lớn đã che khuất tầm nhìn bên trái. Anh ta vẫn vượt với tốc độ cực cao, bởi vì anh ta tin chắc rằng tình trạng bên trái chắc chắn an toàn. Nhưng thật không may, cuối cùng đã va chạm với xe tưới nước đang dỗ làm việc bên đường, thậm chí đã làm vỡ luôn bồn nước. Cách lái xe mặc định rằng điểm mù an toàn, thực thân nó đã rất nguy hiểm. Hãy xem tình huống này, rất giống với tình huống đầu video. Xe ô tô này muốn chuyển làn sang phải để xuống cao tốc, nhưng xe tải phía trước che khuất tầm nhìn bên phải. Khi không thấy rõ tình hình bên phải, tài xế đã mặc định là an toàn. Kết quả khi chuyển làn thì dở khóc dở cười, một xe tải lớn bất ngờ xuất hiện. Sau va chạm, ô tô bị văng đi. Trong quay video cũng là một xe tải lớn ở tốc độ cao nên không thể phanh kịp, lại xảy ra va chạm thứ hai. Đến đây chúng ta mới thấy chiếc xe tải đó không hề đỗ trái phép bên phải, mà vì phía trước đang tắc đường. Mọi người đang xếp hàng chờ đợi. Vì vậy khi lái xe, chúng ta phải luôn cảnh giác với điểm mù. Đừng mặc định là an toàn. Hãy xem tình huống này. Ôi van! Cái gì thế? Vượt kiểu gì thế? Xe máy điện này đang chở hàng bên trái, che khuất tầm nhìn. Trước khi vượt, chúng ta nên quan sát phía sau, đảm bảo 30 m không có xe đối diện rồi mới tăng ga vượt và quay về làn cũ. Với xe máy điện, khoảng cách an toàn 30 m là đủ, nhưng nếu không quan sát mà lao ra từ điểm mù, khi thấy xe đối diện, không chỉ bản thân không kịp phản ứng, mà xe đối diện cũng không thể làm gì được bạn. Thứ hai, thời điểm vượt phải được kiểm soát tốt. Hãy xem những tình huống này. Chú ý, xe quay video đang chạy bình thường, kết quả là một chiếc xe máy vượt ẩu từ bên cạnh xe tải đối diện. Là ẩu ra. Một bên là xe tải đang tăng tốc vượt. Khoảng cách không đủ, xe tải bên phải nhanh chóng giảm tốc, nhưng quay về làn cũ cũng không thể. Không gian bị chiếm hết, còn xe máy lại đang ở tốc độ cao, không thể phanh kịp. Kết quả là không thể tránh được. Đây chính là hậu quả của việc chọn sai thời điểm vượt. Trước hết, cần chú ý, nơi xảy ra tai nạn vốn là một khúc cua. Vượt ở cua vốn đã nguy hiểm, xe máy còn vượt một xe tải lớn với chiều dài gấp bội, khoảng cách vượt so với xe nhỏ tăng lên gấp nhiều lần. Cuối cùng, do vượt quá vạch và khoảng cách không đủ, đã xảy ra tai nạn. Khi vượt xe, hãy nhớ không vượt ở cua, chọn đoạn đường thẳng có tầm nhìn tốt, đảm bảo 100 m phía trước không có xe đối diện rồi mới nhanh chóng vượt. Khoảng cách 100 m đảm bảo sau khi vượt xong có đủ khoảng cách an toàn để quay về làn cũ. Nếu không, rất dễ xảy ra tình huống như video, vì khoảng cách không đủ mà gây ra tai nạn. Ngoài ra, trong tình huống này, tuyệt đối đừng bắt chước những tay lái vượt qua khoảng trống ở giữa. Cả hai bên đều là xe tải lớn, khoảng trống ở giữa được gọi là túi tử thần. Bất kỳ xe tải nào, bên trái hay bên phải, gặp tình huống khẩn cấp thì xe ở túi tử thần ở giữa đều không có không gian để tránh. Xe tải vì xe trước đột ngột dừng, theo bản năng đánh lái sang trái, người lái xe máy ở giữa hoàn toàn không có chỗ để xử lý, cuối cùng bị kẹp giữa hai xe. Vì vậy khi lái xe, nếu gặp tình huống hai bên là tường đồng vách sắt như thế này, dù khoảng trống ở giữa có rộng đến đâu cũng đừng mạo hiểm lao vào, bởi vì một khi có tình huống khẩn cấp, chúng ta đang ở giữa túi tử thần, sẽ không có bất kỳ không gian nào để tránh né. Cứ ngoan ngoãn đi theo phía sau mới là an toàn.